Hey everyone, and welcome back to the channel. Today I'm taking you on a full walkthrough of a truly massive place in Hanoi, Vietnam, the Dong Xuan Market. This isn't your typical tourist spot. It's the largest and oldest wholesale market in northern Vietnam, a giant labyrinth where local businesses from all over the region come to buy their stock. In this video, we're going to explore everything. We'll start in the chaotic outdoor alleys of the wet market, where you can find anything from mountains of spices to live turtles. Then, we'll head inside the main building and navigate the different floors, each dedicated to specific goods like textiles, clothing, and thousands of shoes. You're about to see the real commercial engine of the city, and it can be a little intense. So if you enjoy these raw, immersive walks, please hit that like button and subscribe to the channel. Now let's get into it. Enjoy the walk. Mình dùng cái của nó đấy. Túi đỏ với kiểu na đấy, túi đỏ trong cái âu ấy ra ơi, cái túi đấy bẩn thì bọc ngoài thôi, túi đỏ trong âu xanh đấy. Em không tính thế nên là ai được bà tiền giá 10 cân của cân đấy. Đúng rồi. Tây. Tự nhiên mua được. Rồi em làm cái là 120. Ba thứ nó tính tiền như thế. Hello ma. Con lên mình không? Lên mình mang ô.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ